Từ Thiếu Cường là một huyền thoại của làng điện ảnh Hồng Kông. Trong suốt sự nghiệp diễn xuất của mình, ông đã mang đến vô số tác phẩm kinh điển. Vào sáng ngày 21 tháng 9, lễ tưởng niệm của vợ chồng Từ Thiếu Cường đã diễn ra tại chùa Đại Trí, Hoành Điếm. Trong phòng niệm Phật, bức ảnh chung của Từ Thiếu Cường và vợ đã chạm đến trái tim mọi người. Bên trong phòng, các cảnh quay của ngôi sao võ thuật này được phát liên tục. Hai bên lối đi đầy những vòng hoa do nhiều người từ các lĩnh vực khác nhau gửi đến. Buổi lễ được trang trí đơn giản, với sự hiện diện của nhiều bạn bè được mời tham dự. Lý do chọn chùa Đại Trí là vì đây là nơi ông đã nhiều lần theo đoàn phim tổ chức các buổi lễ khai máy, cũng là nơi cha của ông yên nghỉ. Sự ra đi của một đại hiệp đã để lại nỗi đau sâu sắc trong lòng người hâm mộ. Điều đáng buồn hơn là người vợ trẻ hơn ông gần 30 tuổi, không chịu nổi cú sốc, đã đột ngột qua đời vì bệnh tim và theo ông ra đi. Hai vợ chồng vốn như đôi chim cùng cành, cuối cùng họ đã hóa thành đôi chim sánh cánh bên nhau. Từ Thiếu Cường qua đời vì ung thư thực quản, hưởng thọ 73 tuổi. Suốt 73 năm, ông đã để lại nhiều khoảnh khắc kinh điển cho khán giả. Khi còn trẻ, ông từng thách đấu uống rượu với Cổ Long, một bậc thầy tài hoa, và đã khiến Cổ Long phải chịu thua. Từ mái tóc xanh đến tóc bạc, ông luôn là chính mình. Cuộc đời tình cảm của Từ Thiếu Cường đầy trắc trở. Ông từng trải qua 3 cuộc hôn nhân, ngoài ra còn có một mối tình gập ghềnh với nữ diễn viên Tuyết Lê. Khi đó, Từ Thiếu Cường đã điên cuồng theo đuổi Tuyết Lê, và cuối cùng ông đã chiếm được trái tim nàng. Tuyết Lê, dù chưa kết hôn, đã sinh cho ông một con trai và một con gái. Tuy nhiên, mối duyên của họ cũng không kéo dài, và họ đã đường ai nấy đi. Từ đó, ông mang tiếng đào hoa. Nhiều năm trôi qua, Tuyết Lê đã buông bỏ quá khứ, và khi nghe tin Từ Thiếu Cường qua đời, bà đã viết rằng hãy đi bình an. Cuộc đời nghệ thuật của Từ Thiếu Cường rực rỡ như ánh đèn sân khấu. Dù là vai chính nghĩa hiệp như Vân Phi Dương hay phản diện tàn ác như Triệu Vô Cực, ông đều thể hiện một cách xuất sắc và để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Chính ông đã cho công chúng thấy rằng ngay cả vai phản diện cũng có thể có sức quyến rũ lớn đến vậy. Dù đường tình trắc trở, nhưng Từ Thiếu Cường có 5 người con hiểu chuyện. Trong số đó, người con gái cả Từ Dĩnh Côn, con chung với Tuyết Lê, được nhiều người biết đến. Hai mẹ con rất thân thiết, thường xuất hiện cùng nhau trong những khung hình ấm áp. Mối quan hệ giữa Từ Dĩnh Côn và cha cũng rất tốt, và cô đã thay cha lo liệu toàn bộ tang lễ. Các con khác của ông cũng rất hiếu thảo, và ông đã có những năm tháng cuối đời rất mãn nguyện. Cuộc đời Từ Thiếu Cường luôn chăm chỉ và nỗ lực, với hàng trăm bộ phim, nhiều tác phẩm xuất sắc không thể kể xiết. Dù vậy, ông vẫn không ngừng diễn xuất. Riêng năm 2024, ông đã có 4 bộ phim ra mắt liên tiếp. Là một diễn viên lão luyện, ông từng nói rằng, chỉ cần nhận vai thì sẽ cống hiến hết mình để thể hiện vai diễn tốt nhất. Cuối cùng, xin chúc Từ Thiếu Cường và vợ ông yên nghỉ nơi thiên đường. Từ Thiếu Cường là một huyền thoại của làng điện ảnh Hồng Kông. Trong suốt sự nghiệp diễn xuất của mình, ông đã mang đến vô số tác phẩm kinh điển. Bằng tài năng của mình, ông đã chứng minh rằng trong làng giải trí, vẻ ngoài đẹp trai không phải là tất cả, mà diễn xuất mới là điều quan trọng nhất. Đặc biệt, hình ảnh đại hiệp mà ông thể hiện trong các phim cổ trang đã chiếm được cảm tình của đông đảo người hâm mộ. Sự ra đi của ông đã khiến nhiều người cảm thấy đau buồn và tiếc thương. Cuộc đời ông đầy sắc màu huyền thoại, để lại những giá trị nghệ thuật quý báu cho nền điện ảnh Hoa ngữ. Trong bài viết này, biên tập viên sẽ tổng hợp lại sự thay đổi qua các vai diễn của Từ Thiếu Cường, từ năm 26 đến 74 tuổi. Vai diễn nào đã để lại ấn tượng sâu sắc nhất với bạn? Năm 1976, ở tuổi 26, ông vào vai Tam Hữu Chi Thủ trong phim Lưu Tinh Hồ Điệp Kiếm. Năm 1977, khi 27 tuổi, ông đóng vai Độc Cô Thánh trong phim Bạch Ngọc Lão Hổ, và vai Yên 13 trong phim truyền hình Kiếm Tam Thiếu Gia. Năm 1978, ở tuổi 28, ông vào vai Hòa Bình trong phim Tiêu Thập Nhất Lang. Năm 1979, khi 29 tuổi, ông thể hiện vai Tống Trung trong phim Viên Nguyệt Loan Đao. Năm 1979, khi 29 tuổi, ông đóng vai Vân Phi Dương trong bộ phim truyền hình Thiên Tầm Biến. Cùng năm, ông cũng vào vai Thẩm Thánh Y trong bộ phim truyền hình Thẩm Thánh Y. Năm 1980, khi 30 tuổi, ông thủ vai Ôn Chính trong bộ phim điện ảnh Ôn Chính và Niên Canh Diêu, và vai Nhậm Ngã Vi trong bộ phim truyền hình Hồ Hải Tranh Bá Lộ. Năm 1981, khi 31 tuổi, ông vào vai Thẩm Thánh Y trong bộ phim Mèo Cứu. Năm 1982, ở tuổi 32, ông đóng vai A Cường trong phim Dương Quỷ và vai Vương Bưu trong phim truyền hình Hổ Phách Thanh Long. Năm 1983, khi 33 tuổi, ông tái hiện vai Vân Phi Dương trong bộ phim Thiên Tầm Biến. Năm 1984, khi 34 tuổi, ông tiếp tục vai Vân Phi Dương trong phim Bố Âm Thần Tượng. Năm 1985,
Ở tuổi 35, ông vào vai Lâm Xung trong phim Anh hùng Thủy Hử, Dương Chí. Năm 1986, khi 36 tuổi, ông vào vai Thẩm Thánh Y trong bộ phim tái xuất tốt nhất. Năm 1987, khi 37 tuổi, ông thủ vai Cường Ca trong bộ phim Giang Hồ Long Hổ Động. Năm 1988, ở tuổi 38, ông đóng vai La Mậu Sâm trong bộ phim Lão Hổ Xuất Canh và vai Mã Vân Long Hổ trong Quần Long Đoạt Bảo. Năm 1989, khi 39 tuổi, ông đảm nhận vai A Cường trong phim Gia tộc Long Hổ. Năm 1990, khi 40 tuổi, ông vào vai Tự Sắc trong Lão Hổ Xuất Cảnh 2. Năm 1991, ở tuổi 41, ông thủ vai A Cường trong bộ phim Hải Lang. Năm 1992, khi 42 tuổi, ông đóng vai Triệu Vô Cực trong phim Võ Trạng Nguyên Tô Khởi Nhi và vai Diêu Thế Sương trong phim truyền hình Mạc Đại Hoàng Tôn. Năm 1993, khi 43 tuổi, ông tiếp tục vai Vân Phi Dương trong bộ phim truyền hình Thiên Tầm Biến Chi Cùng Trời So Cao. Năm 1993, khi 43 tuổi, ông vào vai Lam Hải Bình trong phim Tinh Tiên Hạt Thần Chân. Năm 1994, khi 44 tuổi, ông đóng vai Đinh Xuân Thu trong phim Thiên Long Bát Bộ, Thiên Sơn Đồng Lão và vai Phi Thiên Tinh Tinh trong phim Vịnh Xuân. Cùng năm, ông thủ vai Uông Kính Quốc trong Tuyệt Mệnh Song Hiệp và vai Dương Đông Bảo trong phim truyền hình Bích Tuyết Thanh Thiên Dương Gia Tướng. Năm 1994, ông còn đóng vai Nhạc Phi trong phim Nhạc Phi truyện và vai Thất Quý Hoa trong Tạm Biệt Hoàng Phố Thang 2. Năm 1995, khi 45 tuổi, ông vào vai Dương Phi Vân trong phim truyền hình Cương Thi Đạo Trưởng. Năm 1997, khi 47 tuổi, ông đóng vai Lưu Sinh Ý Kiến trong Kiếm Tiếu Giang Hồ và vai Vạn Thiên Thành trong Tuyết Hoa Thần Kiếm. Năm 1998, ở tuổi 48, ông đóng vai Tiết Trường Xuân trong phim Mã Vĩnh Trinh Tranh Bá Bến Thượng Hải. Năm 2000, khi 50 tuổi, ông vào vai Lăng Vân Hạc trong phim Quyết Chiến Tử Kinh Chi Đỉnh. Cùng năm, ông đóng vai Hướng Vấn Thiên trong phim truyền hình Tiểu Ngạo Giang Hồ. Năm 2001, khi 51 tuổi, ông thủ vai Học Hiệu Nhân trong phim truyền hình Tân Sở Lưu Hương. Năm 2002, khi 52 tuổi, ông vào vai Vạn Bằng Vương trong phim truyền hình Lưu Tinh Hồ Điệp Kiếm. Năm 2004, ở tuổi 54, ông đóng vai Ảnh Trọng trong phim truyền hình Thủy Nguyệt Động Thiên. Năm 2004, ở tuổi 54, ông đóng phim truyền hình Lân Cận Truyền Kỳ. Năm 2005, khi 55 tuổi, ông thủ vai Hỏa Thần Trúc Dung trong phim Tinh Vệ Lấp Biển. Năm 2006, khi 56 tuổi, ông vào vai Mạnh Thần Thông trong phim Hiệp Cốt Đan Tâm. Năm 2008, ở tuổi 58, ông đóng vai Sato trong phim truyền hình Tinh Võ Trần Chân. Năm 2009, khi 59 tuổi, ông vào vai Thác Vương trong phim Phản Nghịch. Năm 2010, khi 60 tuổi, ông thủ vai Trần Công Công trong phim Đại Tiếu Giang Hồ. Năm 2010, khi 60 tuổi, ông vào vai Vương Đạo trong phim truyền hình Thắng Giả Vi Vương và thủ vai Văn Quốc Huy trong phim Đại Quản Gia. Năm 2011, khi 61 tuổi, ông đóng vai Thượng Quan Thiên Nhãn trong phim Tinh Bình Trung Hiệp Ảnh. Năm 2012, khi 62 tuổi, ông thủ vai Thượng Khoa Kịch trong phim Thâm Cung Điệp Ảnh. Năm 2013, khi 63 tuổi, ông vào vai Sơn Khẩu Hồng Y trong phim Lật Kiến Tôn Hoành. Năm 2014, khi 64 tuổi, ông đóng vai Hồng Điền trong phim Vũ Kháng Chiến. Năm 2015, khi 65 tuổi, ông vào vai Từ Đông Hải trong phim điện ảnh Sinh Tử Cục. Năm 2016, khi 66 tuổi, ông thủ vai Long Gia trong phim Eugene và đóng vai Tạ Vương Tôn trong phim Tam Thiếu Gia Đích Kiếm. Năm 2017, khi 67 tuổi, ông vào vai Vương Hải trong phim Tối Cường Vương Giả. Năm 2018, khi 68 tuổi, ông vào vai Tris trong phim Cực Hạn Sát Cơ. Năm 2019, khi 69 tuổi, ông thủ vai Lưu Ốc Chủ trong phim Thiên Kiếm Tu Tiên Truyện. Năm 2020, khi 70 tuổi, ông đóng vai Ngụy Công Công trong phim Bạch Phát Ma Nữ Truyện. Năm 2021, khi 71 tuổi, ông vào vai Yên Hồng Hà trong phim Cửu Tiêu Long Ngân Truyện. Năm 2022, khi 72 tuổi, ông thủ vai Hồ Quản Gia trong phim Bất Lão Sơn Nhất Thế. Năm 2023, khi 73 tuổi, ông đóng vai Vương Triều Đế Quân trong Kỳ Môn Độn Thuật 2. Năm 2024, khi 74 tuổi, ông vào vai Thạch Chi Hằng trong phim Cửu Châu Long Ký. Ông qua đời vào ngày 1 tháng 9 năm 2024, hưởng thọ 74 tuổi. Từ Thiếu Cường sinh năm 1950 tại Giang Môn. Sau khi trưởng thành, ông tìm được công việc kế toán. Nhờ ngoại hình điển trai và dáng người cao lớn, ông đã được một người tìm kiếm tài năng phát hiện, và sau đó gia nhập lớp đào tạo diễn viên của Thiệu Thị.
để học diễn xuất. Sau đó, ông ký hợp đồng với Thiệu Thị, nhưng sự nghiệp diễn xuất của ông không suôn sẻ. Ban đầu, ông chỉ có thể đóng vai khách mời, hoặc vai phụ trong các bộ phim của những diễn viên nổi tiếng nhất thời đó, như Địch Long và Khương Đại Vệ. Mãi đến năm 1977, khi 27 tuổi, Từ Thiếu Cường mới nổi tiếng nhờ vai Vân Phi Dương trong bộ phim Võ Hiệp Thiên Tầm Biến. Sau khi nổi tiếng, Từ Thiếu Cường đã hủy hợp đồng với Thiệu Thị và ký hợp đồng với một công ty điện ảnh khác. Tuy nhiên, không lâu sau, ông lại có mâu thuẫn với công ty mới và trở thành diễn viên tự do. Năm 1982, Từ Thiếu Cường, khi đó 32 tuổi, và Tuyết Lê, khi đó 17 tuổi, đã nảy sinh tình cảm trong lúc quay bộ phim Dương Quỷ. Sau đó, Tuyết Lê chưa kết hôn nhưng đã sinh một con trai và một con gái. Vào thời điểm đó, Từ Thiếu Cường đã có gia đình. 4 năm sau, hai người quyết định kết hôn, nhưng vào ngày cưới, Từ Thiếu Cường lấy lý do quên mang giấy chứng nhận ly hôn và biến mất. Tuyết Lê, tên thật là Nghiêm Huệ Minh, sinh năm 1965 tại Ý. Gia đình cô có 9 anh chị em, và cô là người thứ 8. Năm 14 tuổi, vì vẻ ngoài xinh đẹp và trong sáng, cô được chị gái là Mẹ Tuyết giới thiệu vào làng giải trí. Năm 1979, khi mới 14 tuổi, Tuyết Lê đã cùng Châu Nhuận Phát và Trịnh Ngọc Linh hợp tác trong bộ phim truyền hình Thân Tình. Diễn xuất của cô trong bộ phim này rất xuất sắc và đã thu hút nhiều sự chú ý. Sau đó, trong một lần khiêu vũ, Tuyết Lê đã gặp Trương Quốc Vinh và hai người nhanh chóng trở thành bạn thân. Họ thường hẹn nhau chơi bóng và sau đó cũng có tin đồn rằng hai người hẹn hò, nhưng mối quan hệ này không kéo dài lâu và nhanh chóng tan vỡ. Năm 1982, khi Tuyết Lê 17 tuổi và Từ Thiếu Cường 32 tuổi, họ đã quen biết nhau khi quay bộ phim Dương Quỷ. Dưới sự theo đuổi cuồng nhiệt của Từ Thiếu Cường, hai người đã phát triển thành người yêu. Tuy nhiên, lúc đó Từ Thiếu Cường đã có gia đình, nhưng Tuyết Lê không hề hay biết. Mặc dù Từ Thiếu Cường đã kết hôn và có con, nhưng với bản tính phong lưu, ông không cưỡng lại được sự cám dỗ và bắt đầu một mối quan hệ bí mật với Tuyết Lê. Chỉ đến khi mang thai, Tuyết Lê mới biết rằng Từ Thiếu Cường đã có vợ. Tuy nhiên, Từ Thiếu Cường hứa rằng sẽ ly hôn với vợ, và Tuyết Lê tin tưởng vào lời hứa đó. Sau đó, Tuyết Lê sinh một con trai, rồi sinh thêm một con gái. Từ Thiếu Cường cũng đã ly hôn với vợ. Năm 1986, khi hai người quyết định đi đăng ký kết hôn, Từ Thiếu Cường lại lấy cớ quên mang giấy chứng nhận ly hôn và biến mất. Tuyết Lê dù tìm mọi cách nhưng không thể tìm thấy ông. Việc sinh con mà chưa kết hôn khiến Tuyết Lê phải chịu sự chế giễu và châm chọc từ dư luận, trở thành trò cười khắp Hồng Kông. Sự nghiệp của cô cũng rơi vào tình trạng suy sụp. Không còn cách nào khác, cô phải đưa hai con về nương nhờ chị gái là Mẹ Tuyết. Danh tiếng của Từ Thiếu Cường cũng ngày càng tệ hơn vì sự việc này. Không thể tiếp tục ở Hồng Kông, ông phải sang Trung Quốc đại lục để phát triển sự nghiệp. Sau đó, để kiếm tiền, Từ Thiếu Cường nhận bất kỳ bộ phim nào, thậm chí đóng nhiều phim 18+. Cuối cùng, ông kết hôn với một người vợ trẻ hơn mình 30 tuổi, và vợ ông sinh cho ông một con trai và một con gái. Ông cũng đóng nhiều vai phản diện kinh điển và kiếm được khá nhiều tiền. Từ Thiếu Cường từng thẳng thắn thừa nhận rằng, sở thích lớn nhất của ông là rượu và phụ nữ. Nếu phải chọn một trong hai, ông chắc chắn sẽ chọn phụ nữ, đặc biệt là người đẹp. Đúng như lời ông nói, quanh Từ Thiếu Cường chưa bao giờ thiếu vắng những người đẹp. Trong những năm qua, bên cạnh ông luôn có những phụ nữ có ngoại hình đẹp và dáng vóc gợi cảm. Sau khi phát triển sự nghiệp ở Trung Quốc đại lục, Từ Thiếu Cường đã kiếm được rất nhiều tiền. Ông từng có mối quan hệ thân thiết với nhiều hacker trên mạng, đến mức được gọi là sát thủ hacker. Khi ông hơn 60 tuổi, còn có tin đồn tình cảm với hacker La Vân Kỳ, kém ông 43 tuổi. Hiện tại, Từ Thiếu Cường khi ở tuổi 70 nhưng vẫn còn tham gia đóng phim. Các bộ phim và chương trình truyền hình mà ông tham gia đã lên đến hơn 200 tác phẩm. Theo tờ HK01 đưa tin diễn viên Từ Thiếu Cường, những năm cuối đời phải chiến đấu với căn bệnh ung thư thực quản. Nhưng ông giấu kín thông tin bệnh tình và vẫn tỏ ra vui vẻ, lạc quan khi có người hỏi thăm. Còn người bạn gái cũ từng bị ông bỏ rơi, Tuyết Lê, hiện đã 55 tuổi, có một cuộc sống hạnh phúc với cả con trai và con gái. Con trai của cô, Từ Vĩ Đồng, cũng đã bước chân vào làng giải trí, trở thành một diễn viên và hoạt động trong lĩnh vực quảng cáo và điện ảnh. Con gái của Tuyết Lê, Từ Vĩnh Côn, đã trở thành một người mẫu. Năm 2011, cô còn giành được ngôi vị quán quân trong cuộc thi Hoa hậu Hoa Kiều tại Vancouver, Canada. Vì vậy, có thể nói rằng, trong cuộc đời, việc nhìn đúng người và chọn đúng người là vô cùng quan trọng. Tình yêu và hôn nhân thực sự có thể ảnh hưởng đến cả cuộc đời của một người.